Vậy, học sâu có liên quan gì đến não bộ? Dù có nguy cơ tiết lộ kết quả, tôi sẽ nói là không nhiều lắm. Nhưng hãy xem qua lý do tại sao người ta liên tục so sánh học sâu với não người. Khi bạn triển khai một mạng neuron, đây là những gì bạn làm, truyền xuôi và truyền ngược. Và tôi nghĩ rằng vì rất khó để truyền đạt trực giác về những gì các phương trình này đang thực hiện, thực sự là hạ gradient trên một hàm rất phức tạp. Nên việc so sánh nó, giống như bộ não, đã trở thành một lời giải thích quá đơn giản hóa cho những gì nó đang làm. Nhưng sự đơn giản này khiến nó, bạn biết đấy, kiểu như hấp dẫn để mọi người nói công khai, cũng như cho các phương tiện truyền thông đưa tin. Và nó chắc chắn đã thu hút được sự chú ý của công chúng. Và có một sự tương đồng rất lỏng lẻo giữa, giả sử, một đơn vị hồi quy logistic với hàm kích hoạt sigmoid. Và đây là một hình ảnh hoạt hình của một neuron duy nhất trong não. Trong hình ảnh neuron sinh học này, neuron này là một tế bào trong não của bạn, nhận tín hiệu điện tử. Bạn biết đấy, các neuron khác có thể là X1, X2, X3, hoặc có thể từ các neuron khác, A1, A2, A3. Nó thực hiện một phép tính ngưỡng đơn giản, và sau đó nếu neuron này kích hoạt, nó sẽ gửi một xung điện xuống sợi trục, xuống sợi dây dài này, có lẽ đến các neuron khác. Vì vậy, có một sự tương đồng rất đơn giản giữa một đơn vị logistic duy nhất, giữa một neuron duy nhất trong mạng neuron, và một neuron sinh học như được hiển thị ở bên phải. Nhưng tôi nghĩ rằng ngày nay, ngay cả các nhà khoa học thần kinh cũng hầu như không biết một neuron duy nhất đang làm gì. Một neuron duy nhất dường như phức tạp hơn nhiều so với những gì chúng ta có thể mô tả bằng khoa học thần kinh. Và trong khi một số những gì nó đang làm có một chút giống với hồi quy logistic, thì vẫn còn rất nhiều điều về những gì một neuron duy nhất thực hiện mà không một người nào ngày nay hiểu được. Ví dụ, chính xác cách các neuron trong não người học vẫn còn là một quá trình rất bí ẩn. Và hoàn toàn không rõ ràng ngày nay liệu não người có sử dụng một thuật toán nào đó giống như truyền ngược hoặc hạ gradient hay không, hoặc có một số nguyên tắc học tập cơ bản khác mà não người sử dụng. Vì vậy, khi tôi nghĩ về học sâu, tôi nghĩ về nó như là rất tốt trong việc học các hàm rất linh hoạt, các hàm rất phức tạp để học ánh xạ x đến y, để học ánh xạ đầu vào đầu ra trong học có giám sát. Và trong khi sự tương đồng giống như bộ não, có lẽ điều đó đã từng hữu ích. Tôi nghĩ rằng lĩnh vực này đã chuyển đến mức mà sự tương đồng đó đang bị phá vỡ, và tôi có xu hướng không sử dụng sự tương đồng đó nhiều nữa. Vậy là hết về mạng neuron và não bộ của chúng. Tôi nghĩ rằng có lẽ lĩnh vực thị giác máy tính đã lấy cảm hứng từ não người nhiều hơn một chút so với các ngành khác cũng áp dụng học sâu. Nhưng cá nhân tôi sử dụng sự tương đồng với não người ít hơn so với trước đây. Vậy là hết video này. Bây giờ bạn đã biết cách triển khai truyền xuôi và truyền ngược trong hạ gradient, ngay cả đối với mạng neuron sâu. Chúc bạn may mắn với bài tập lập trình, và tôi mong được chia sẻ thêm những ý tưởng này với bạn trong khóa học thứ 2.